Thưa quý vị và các bạn có tin không? Chỉ một lời nói thốt ra có thể quyết định dung mạo của bạn ở kiếp sau. Liệu đó sẽ là một thân thể vàng rực, tỏa hào quang rực rỡ, hay lại là một hình hài dị dạng, gớm ghiếc? Người ta vẫn thường nói lời nói gió bay, nhưng có cơn gió nào lại đủ sức mạnh để khắc tạc nên số phận của một con người? Hôm nay, tôi muốn kể cho bạn nghe một câu chuyện vô cùng đặc biệt, một câu chuyện đã được ghi lại trong kho tàng kinh điển Phật giáo. Đây là câu chuyện về một lời nguyền lạ lùng bậc nhất, về một vị tu hành đã đạt được những công đức tưởng chừng rất lớn lao. Thân thể của vị ấy, như được mô tả lại, sáng rực như vàng ròng, chiếu ánh sáng ra khắp mọi vùng. Nhưng tại sao một con người với phước báo như vậy lại phải chịu một hình phạt khủng khiếp, mang trên mình khuôn miệng của một con lợn rừng để rồi mãi mãi bị đói khát dày vò? Tội lỗi nào đã gây ra lời nguyền oan nghiệt ấy? Hãy cùng tôi khám phá ngay bây giờ câu chuyện rúng động về vị tỷ kheo mang khẩu nghiệp. Câu chuyện của chúng ta bắt đầu từ rất lâu về trước, không phải ở thời của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, mà là từ thời của một vị Phật quá khứ, Đức Thế Tôn Ca Diếp. Khi ấy, trong tăng đoàn có một vị tỷ kheo. Về phần thân thể, ông tu tập vô cùng nghiêm cẩn, giữ gìn giới luật, điều phục tự thân mình rất tốt. Nhưng oái oăm thay, ông lại thiếu sự phòng hộ trong lời nói của mình. Ông có một thói quen xấu là dùng lời lẽ nặng nề, mạ lị, xúc phạm các vị tỷ kheo khác, khiến họ phải chịu tổn thương. Thời gian trôi qua, khi mạng sống kết thúc, nghiệp dữ từ lời nói đã kéo ông thẳng xuống địa ngục. Sau khi chịu đựng sự thiêu đốt đau đớn tột cùng suốt một kiếp dài, ông thoát khỏi nơi ấy nhưng vẫn chưa hết tội. Trong kiếp này, ông tái sanh là một ngạ quỷ, một linh hồn đói khát, vật vờ dưới chân núi Linh Thứu gần thành Vương Xá. Hình hài của ông vô cùng kỳ lạ. Thân thể thì vẫn rực rỡ một màu vàng ròng, lấp lánh, đó chính là quả lành còn sót lại từ việc tu tập thân nghiệp khi trước. Nhưng khuôn miệng của ông lại biến thành cái mõm dài và thô kệch của một con lợn rừng. Cái miệng ấy không chỉ xấu xí, mà còn là nguồn cơn cho sự đói khát triền miên đang giày vò ông từng giây từng phút. Một buổi sáng sớm nọ, tôn giả Narada, một vị thánh tăng đang tu tập trên núi Linh Thứu, trên đường vào thành khất thực đã trông thấy ngạ quỷ có hình thù kỳ dị này. Động lòng từ bi, ngài dừng lại và cất tiếng hỏi qua những vần kể. Nhà ngươi vàng rực khắp toàn thân, chiếu ánh sáng ra khắp mọi vùng, song miệng ngươi như mồm lợn đực, nghiệp gì ngươi tạo kiếp xưa chăng? Nghe thấy lời của bậc chân tu, ngạ quỷ đau đớn đáp lại. Xưa con điều phục khéo về thân, nhưng khẩu con không được hộ phòng. Vì thế, hình hài con vậy đó, Narada thấy rõ con cùng. Sau khi kể lại tội lỗi của mình, như một lời sám hối muộn màng và cũng là để cảnh tỉnh người đời sau, ngạ quỷ ấy đã khẩn thiết khuyên tôn giả Narada. Narada, vậy hãy xem đây, con muốn trình tôn giả việc này. Phạm ác tà về khẩu nghiệp, ngài sẽ hóa mõm heo vậy. Giải mã lời nguyền, tại sao thân vàng mà miệng lại hóa lợn? Câu chuyện vừa rồi có lẽ khiến nhiều người trong chúng ta không khỏi băn khoăn. Tại sao một người đã nỗ lực tu tập về thân thể, tạo ra phước báu lớn lao đến mức thân hình tỏa sáng như vàng ròng mà lại không thể dùng phước báu đó để bù trừ cho tội lỗi từ lời nói? Câu trả lời nằm ở một trong những nguyên lý cốt lõi và công bằng nhất của vũ trụ, luật nhân quả. Luật nhân quả vận một cách vô cùng chi tiết và sòng phẳng, chứ không phải là một sự thưởng phạt chung chung. Nó giống như việc bạn gieo hai loại hạt giống khác nhau trong cùng một khu vườn. Nơi bạn gieo hạt cam, nó sẽ mọc lên cây cam cho quả ngọt. Nhưng nếu ở một góc vườn khác, bạn lại gieo hạt của một loài cây gai độc, thì chắc chắn nơi đó sẽ mọc lên một bụi gai sắc nhọn. Vị ngọt của quả cam không thể làm cho bụi gai bớt đi sự sắc nhọn của nó. Trong câu chuyện này cũng vậy. Cái thân vàng rực rỡ chính là quả ngọt tương xứng với cái nhân tốt đẹp mà vị tỷ kheo đã gieo. Đó là sự nghiêm trì giới luật và điều phục thân nghiệp. Luật nhân quả đã ghi nhận và trả về cho ông một kết quả chính xác. Nhưng cái miệng lợn gớm ghiếc lại là quả đắng, là bụi gai mọc lên từ một hạt giống xấu xa khác mà ông đã gieo. Đó là thói quen dùng lời nói để mạ lị, gây tổn thương và xúc phạm người khác. Đây chính là biểu tượng cho khẩu nghiệp bất thiện của ông. Bài học sâu sắc ở đây là chúng ta không thể lấy công chuộc tội theo cách mà mình suy diễn. Mỗi một hành động, mỗi một lời nói đều là một hạt giống riêng biệt và chúng ta phải chịu trách nhiệm hoàn toàn cho từng hạt giống mà mình gieo xuống. Không thể nghĩ rằng mình làm nhiều việc tốt rồi thì có thể cho phép bản thân buông thả trong lời ăn tiếng nói.
Sự mất cân bằng trong tu tập chỉ chú trọng một khía cạnh mà bỏ qua những khía cạnh khác, cuối cùng vẫn sẽ dẫn đến khổ đau. Quy luật này nghe có vẻ xa xưa, nhưng nó lại đang hiện hữu rõ nét hơn bao giờ hết trong cuộc sống của chúng ta. Nếu chúng ta chịu khó quan sát, liệu bạn có nhận ra rằng những cái miệng lợn vô hình vẫn đang tồn tại hàng ngày, hàng giờ, và đôi khi lại được tạo ra bởi chính những lời nói của chúng ta không? Khẩu nghiệp thời hiện đại, những cái miệng lợn vô hình quanh ta. Câu trả lời, đáng buồn thay, là có. Những cái miệng lợn của thời hiện đại không còn mang hình hài vật lý, nhưng sức sát thương của chúng thì có lẽ còn ghê gớm hơn xưa. Chúng tồn tại vô hình, ẩn nấp trong chính những thói quen hàng ngày mà đôi khi chúng ta không hề để ý. Đầu tiên, đó là cái miệng lợn của thế giới số. Hãy thử hình dung một người ngồi sau màn hình máy tính hay điện thoại. Họ có thể là bất kỳ ai, ở bất cứ đâu. Chỉ với vài cái lướt tay, họ sẵn sàng gõ ra những lời phán xét cay nghiệt, những bình luận miệt thị, chà đạp lên danh dự của một người mà họ chưa từng gặp mặt. Lớp vỏ bọc của sự ẩn danh trên mạng xã hội đã tiếp tay cho khẩu nghiệp lan truyền với tốc độ chóng mặt, gây ra những tổn thương tâm lý sâu sắc cho nạn nhân. Những con chữ vô tri ấy, thực chất, lại chính là những lời mạ lị của vị tỷ kheo năm xưa trong một hình hài mới. Thứ hai, đó là cái miệng lợn nơi công sở. Nó không phải là những tiếng chửi rủa ồn ào, mà là những lời thì thầm sau lưng. Đó là câu chuyện phiếm về đời tư của một đồng nghiệp, là một lời nói xấu để hạ bệ uy tín của người khác, là việc đem chuyện của phòng ban này kể cho phòng ban khác để gây chia rẽ. Những lời nói đó như một thứ axit ăn mòn, nó từ từ phá hủy niềm tin, phá hoại sự đoàn kết và tạo ra một môi trường làm việc đầy độc hại, nơi mọi người phải dè chừng lẫn nhau. Và có lẽ đau đớn nhất chính là cái miệng lợn tồn tại trong chính gia đình mình. Đó là lời cha mẹ chì chiết, so sánh con mình với con nhà người ta, vô tình khắc vào tim con một vết sẹo mang tên tự ti. Đó là lời vợ chồng trong lúc nóng giận lại lôi những sai lầm trong quá khứ của nhau ra để đay nghiến. Đó là những lời nói mang danh nghĩa tình thương, sự thẳng thắn, nhưng thực chất lại là những lưỡi dao vô hình làm tổn thương những người mà ta yêu quý nhất. Những lời nói này, dù ở trên mạng, ở công ty hay ở nhà, dù vô tình hay hữu ý, đều có chung một đặc điểm: chúng gieo rắc khổ đau. Vậy trong kinh điển, Đức Phật đã phân loại những lời nói độc hại này thành những nhóm cụ thể nào để chúng ta có thể dễ dàng nhận diện và từ đó né tránh? 4 lưỡi dao sắc bén nhất trong lời nói, tứ đại ác khẩu. Để giúp chúng ta dễ dàng nhận diện và tránh xa những lời nói gây tổn thương, Đức Phật đã chỉ ra 4 loại khẩu nghiệp bất thiện, giống như 4 lưỡi dao sắc bén có thể làm tổn hại người khác và chính bản thân ta. Lưỡi dao thứ nhất, đó là nói dối, hay còn gọi là vọng ngữ. Đây không chỉ là việc bịa đặt ra những câu chuyện không có thật, nó còn là việc cố tình nói sai sự thật, dù là chuyện lớn hay nhỏ, để lừa dối người khác, để trốn tránh trách nhiệm hoặc để mưu cầu lợi ích cho riêng mình. Một lời nói dối có thể khởi đầu cho hàng loạt lời nói dối khác, và khi sự thật bị phơi bày, thứ mà ta đánh mất không chỉ là một mối quan hệ, mà là toàn bộ sự tin tưởng của người khác dành cho mình. Lưỡi dao thứ hai, đó là nói lời hai lưỡi hay ly gián ngữ. Đây là lưỡi dao gieo rắc sự chia rẽ. Người sử dụng lưỡi dao này sẽ đến trước mặt người A để nói xấu người B, rồi lại đến trước mặt người B để nói xấu người A. Mục đích của họ là để gây bất hòa, phá hoại sự đoàn kết, khiến người khác nghi kỵ lẫn nhau. Lưỡi dao này vô cùng nguy hiểm, nó có thể phá nát tình bạn bè, tình đồng nghiệp, thậm chí là tình thân trong gia đình. Lưỡi dao thứ ba, đó là nói lời độc ác hay ác khẩu. Đây chính là tội mà vị tỷ kheo trong câu chuyện của chúng ta đã phạm phải. Nó là việc dùng những lời lẽ thô tục, cay nghiệt, chửi rủa, sỉ nhục để làm người khác cảm thấy đau đớn, tủi hổ. Lời nói độc ác giống như một mũi tên tẩm độc, một khi đã bắn đi thì không thể thu lại, và vết thương mà nó gây ra trong tâm hồn người khác có thể sẽ không bao giờ lành lại. Cuối cùng, lưỡi dao thứ tư là nói lời thêu dệt, vô ích hay y ngữ. Đây là lưỡi dao mà chúng ta dễ mắc phải nhất trong cuộc sống hàng ngày. Đó là những câu chuyện phiếm vô thưởng vô phạt, những lời tán tỉnh sáo rỗng, những lời bình luận hời hợt hay những cuộc nói chuyện không đi đến đâu. Những lời nói này tuy không độc ác như 3 loại trên, nhưng chúng làm lãng phí thời gian quý báu, làm tâm trí ta bị phân tán và xa rời những điều quan trọng, ý nghĩa trong cuộc sống. Khi nhận diện được 4 lưỡi dao này,
có lẽ chúng ta sẽ giật mình nhận ra mình có thể đã vô tình sử dụng chúng mỗi ngày. Vậy, đối lập với những lời nói gây tổn thương này là gì? Liệu có một loại ngôn ngữ nào sở hữu sức mạnh chữa lành, hàn gắn và thậm chí là chuyển hóa cả vận mệnh hay không? Sức mạnh vạn năng của Ái ngữ, lời nói chuyển hóa vận mệnh, câu trả lời là có. Hoàn toàn có. Đối lập với những lưỡi dao gây tổn thương, có một loại ngôn ngữ không cần phải học ở bất kỳ trường lớp nào nhưng lại sở hữu sức mạnh hàn gắn, chữa lành và chuyển hóa vận mệnh. Trong đạo Phật, người ta gọi đó là ái ngữ. Lời nói xuất phát từ tình thương yêu chân thật. Ái ngữ không phải là những lời khen sáo rỗng hay sự tâng bốc giả tạo. Nó là những lời nói được cất lên từ một trái tim có sự thấu cảm, từ mong muốn chân thành rằng người nghe sẽ được an vui và hạnh phúc. Nó là khả năng nhìn thấy được những điểm tốt đẹp nơi người khác và dùng lời nói để tưới tẩm, nuôi dưỡng cho những hạt mầm tốt đẹp đó lớn lên. Hãy thử tưởng tượng, thay vì chì chiết con mình vì một điểm số không tốt, người mẹ ngồi xuống và nói rằng: "Mẹ biết con đã cố gắng, không sao cả, chúng ta sẽ cùng nhau tìm cách nhé." Một câu nói ấy thôi có thể biến sự mặc cảm của đứa trẻ thành động lực để nó cố gắng hơn. Ở nơi làm việc, thay vì chỉ trích sai lầm của một nhân viên, người quản lý nói rằng: "Phần báo cáo này bạn làm rất tốt, tôi rất ấn tượng. Chỉ có một chi tiết nhỏ này, nếu chúng ta cải thiện, kết quả sẽ còn tuyệt vời hơn nữa." Lời nói đó không chỉ giúp người nhân viên nhận ra lỗi sai mà còn khiến họ cảm thấy được tôn trọng và có thêm tinh thần để cống hiến. Khi một người bạn tìm đến ta trong lúc họ tuyệt vọng nhất, đôi khi chỉ cần một câu nói: "Cảm ơn vì đã tin tưởng và chia sẻ với mình. Mình luôn ở đây lắng nghe", cũng đủ để trở thành một chiếc phao cứu sinh, giúp họ cảm thấy không đơn độc trên thế giới này. Bài học ở đây là mỗi khi chúng ta lựa chọn sử dụng ái ngữ, chúng ta không chỉ trao đi một món quà cho người khác, mà còn đang gieo một hạt mầm thiện lành cho chính khu vườn tâm của mình. Lời nói từ ái tạo ra thiện nghiệp. Nó sẽ thu hút về phía chúng ta sự an lạc, những mối nhân duyên tốt đẹp và những quý nhân sẵn sàng giúp đỡ. Đó chính là cách thực nhất để chúng ta tự kiến tạo một vận mệnh tốt đẹp hơn, thay vì phó mặc cho số phận. Nói lời yêu thương thì tốt đẹp là vậy. Nhưng cuộc sống có những lúc phức tạp hơn, khiến ta phải băn khoăn không biết nên nói hay nên im lặng. Liệu câu nói "im lặng là vàng" có phải lúc nào cũng là một lời khuyên đúng đắn? Im lặng là vàng có thực sự đúng trong mọi trường hợp? Câu nói "im lặng là vàng" chứa đựng một trí tuệ sâu sắc đã được ông bà ta đúc kết từ ngàn đời. Và đúng là như vậy, có những lúc sự im lặng còn quý hơn cả vàng. Đó là khi cơn sân hận trong ta đang bốc lên ngùn ngụt. Bất kỳ lời nào nói ra trong lúc này cũng đều dễ trở thành lời độc ác, thành mũi tên làm tổn thương người khác. Khi đó, im lặng chính là một chiếc phanh an toàn, là khoảng lặng cần thiết để ta tự trấn tĩnh và lấy lại sự sáng suốt. Đó cũng là khi ta ở giữa một cuộc nói chuyện toàn những lời phán xét, buôn chuyện hay nói xấu người khác. Thay vì tham gia, ta chọn cách im lặng. Sự im lặng của ta khi ấy không phải là sự đồng tình, mà là một lời từ chối không tiếp tay cho khẩu nghiệp, không thêm dầu vào ngọn lửa thị phi đang cháy. Tuy nhiên, cuộc sống không phải lúc nào cũng đơn giản như vậy. Có những trường hợp, sự im lặng không còn là vàng, mà lại là một sự tàn nhẫn, một sự đồng lõa với cái ác. Đó là khi chúng ta thấy một người yếu thế đang bị ức hiếp, một sự thật đang bị bóp méo, một người vô tội đang bị vu oan. Nếu chúng ta biết rõ sự tình mà lại chọn im lặng vì sợ hãi, vì ngại phiền phức, thì sự im lặng đó đã trở thành một hòn đá ném vào người bị hại. Khi ấy, cất lên tiếng nói của sự thật, của sự công bằng, dù có thể gặp phải chống đối, mới chính là hành động của lòng từ bi và dũng khí. Đó cũng là khi một sự hiểu lầm nhỏ đang làm rạn nứt một mối quan hệ mà ta trân quý. Nếu chỉ vì cái tôi, vì sự cố chấp mà ta chọn cách im lặng thay vì nói ra một lời giải thích, một lời xin lỗi, thì sự im lặng đó có thể sẽ tạo ra một vực thẳm ngăn cách không thể nào hàn gắn được. Bài học ở đây là chánh ngữ trong đạo Phật không có nghĩa là câm lặng. Nó là trí tuệ để nhận biết khi nào nên nói và khi nào nên im lặng. Mục đích cuối cùng của lời nói hay sự im lặng đều phải là để mang lại lợi ích, sự hòa hợp và an lạc cho mình và cho người. Hiểu được nguyên tắc này là một chuyện, nhưng làm thế nào để chúng ta có thể rèn luyện cái tâm của mình đủ tĩnh và trí tuệ của mình đủ sáng để đưa ra lựa chọn đúng đắn trong từng khoảnh khắc? Thực hành chuyển nghiệp.
3 bước đơn giản để thanh tịnh hóa lời nói. May mắn thay, để rèn luyện trí tuệ và sự từ bi trong lời nói, chúng ta không cần phải làm những điều gì quá cao siêu. Con đường chuyển hóa khẩu nghiệp có thể bắt đầu bằng 3 bước thực hành vô cùng đơn giản mà bất kỳ ai cũng có thể áp dụng ngay trong cuộc sống của mình. Đây chính là cách để chúng ta thực hành chánh niệm và tự quán chiếu bản thân mỗi ngày. Bước thứ nhất và cũng là quan trọng nhất, thực hành tạm dừng. Ông bà ta có câu uốn lưỡi 7 lần trước khi nói. Đó chính là một bài học về sự tạm dừng. Trước khi bạn định buông một lời phán xét, trước khi định trả lời một email đầy căng thẳng, hay trước khi định la mắng con trẻ, hãy cho mình một khoảng lặng. Chỉ cần 3 giây thôi. Hít một hơi thật sâu và thở ra thật chậm. Khoảng lặng ngắn ngủi này chính là không gian để trí tuệ của bạn kịp trỗi dậy, giúp bạn giành lại quyền kiểm soát từ những cảm xúc bốc đồng. Bước thứ hai, đưa lời nói qua 3 cánh cổng của tâm ý. Trong khoảng lặng quý giá đó, hãy tự hỏi mình 3 câu hỏi then chốt. 1. Lời mình sắp nói có hoàn toàn là sự thật không? Hay nó chỉ là tin đồn, là sự suy diễn của riêng mình? 2. Nó có mang lại lợi ích, có tử tế không? Lời nói này sẽ xây dựng hay phá đổ? Sẽ chữa lành hay gây thêm tổn thương? 3. Nó có thực sự cần thiết vào lúc này không? Có phải bây giờ là thời điểm thích hợp? Mình có phải là người nên nói ra điều này? Nếu một lời nói không thể đi qua cả 3 cánh cổng này, thì có lẽ tốt hơn hết là ta nên giữ nó lại cho riêng mình. Và bước thứ 3, chủ động gieo hạt mầm thiện lành. Việc tu sửa khẩu nghiệp không chỉ là né tránh lời nói xấu, mà còn là tích cực nói những lời tốt đẹp. Hãy tự đặt cho mình một mục tiêu nhỏ mỗi ngày. Ví dụ, hôm nay mình sẽ tìm một điều chân thành để khen ngợi một người đồng nghiệp. Hôm nay, mình sẽ nói lời cảm ơn vợ hoặc chồng vì một việc làm dù là nhỏ nhặt. Hay đơn giản là nói với cha mẹ rằng con yêu thương cha mẹ rất nhiều. Việc thực hành ái ngữ thường xuyên sẽ tạo thành một thói quen tốt, giống như tập thể dục cho tâm hồn, giúp lời nói từ ái trở thành phản xạ tự nhiên của bạn. 3 bước này tuy đơn giản nhưng lại có sức mạnh vô cùng to lớn. Nó giúp chúng ta từng chút một thay đổi một thói quen đã ăn sâu và thanh tịnh hóa nghiệp xấu từ lời nói của mình. Và khi nhìn lại tất cả những gì chúng ta đã cùng nhau chia sẻ, bài học cuối cùng đọng lại là gì? Bài học xương máu từ ngạ quỷ và lời kết. Khi nhìn lại tất cả những gì chúng ta đã cùng nhau chia sẻ, từ câu chuyện rùng rợn của vị tỳ kheo miệng lợn cho đến những phương pháp thực hành cụ thể, bài học cuối cùng đọng lại có lẽ chính là lời cảnh tỉnh đầy máu và nước mắt của chính ngạ quỷ ấy. Đó là bài học được trả bằng một cái giá quá đắt, chịu sự thiêu đốt nơi địa ngục, và rồi tiếp tục kiếp sống đói khát vật vờ với một hình hài dị dạng. Lời khẩn cầu mà ngạ quỷ nói với tôn giả Narada không chỉ dành cho riêng ngài, mà dường như đang vọng về cho tất cả chúng ta ngày hôm nay. Narada, vậy hãy xem đây. Đừng phạm ác tà về khẩu nghiệp, e ngài sẽ hóa mõm heo vậy. Thân thể vàng ròng không thể che đi cái miệng lợn gớm ghiếc. Phước báu từ việc tu tập thân xác không thể xóa đi ác nghiệp từ lời nói cay độc. Điều đó cho chúng ta thấy, số mệnh của mình không phải là thứ gì đó được định sẵn, mà nó đang được đẽo gọt, được kiến tạo mỗi ngày qua từng suy nghĩ, hành động và đặc biệt qua từng lời nói của chúng ta. Từ hôm nay, trước khi thốt ra bất kỳ lời nào, xin hãy dừng lại một khoảnh khắc và tự hỏi chính mình. Lời nói này đang gieo một hạt mầm thiện lành để tương lai ta nở hoa thơm trái ngọt? Hay nó đang tạo tác nên một chiếc mõm lợn để ngày sau phải gánh chịu khổ đau? Sự lựa chọn nằm ở chính chúng ta. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian lắng nghe. Nếu bạn cũng tin rằng lời nói có sức mạnh thay đổi vận mệnh, hãy chia sẻ video này đến những người mà bạn thương yêu. Và đừng quên để lại bình luận về bài học mà bạn cảm thấy tâm đắc nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.